Tháng 5 năm 1285, 300 chiến thuyền của quân Trần tiến thẳng đến bến Chương Dương. Nơi đó, đại tướng A Thích của quân Nguyên đã dàn thuyền chặn, quyết tử thủ. Thượng tướng Trần Quang Khải lệnh cho Phạm Ngũ Lão dẫn thuyền tiên phong xông thẳng vào trận địa. Tên giặc bắn ra như mưa, nhưng Phạm Ngũ Lão vẫn sấn thẳng vào đội hình của địch. A Thích thúc thuyền ra nghênh chiến, hai bên đánh nhau cực kỳ dữ dội. Bỗng nhiên, chiêng trống vang động, nước sông réo lên ầm ầm. Trần Quang Khải dẫn một đội thuyền lớn chia làm hai ngả đánh ập vào. Quân Nguyên bị tấn công bất ngờ, đội hình vỡ tan. A Thích chống không nổi, phải bỏ thuyền tháo chạy lên bộ. Quân Nguyên lúc này như đàn kiến vỡ tổ, vội vàng đạp lên nhau mà chạy lên bờ, tìm đường trốn về Thăng Long. Quân Trần thừa thắng, truy sát địch tới sát chân thành. Mất mặt trước sự thất bại, Thoát Hoan gầm lên, đích thân dẫn đại quân từ trong thành ra tấn công.